Thiếu mật và tụy yếu cũng gây ra ợ hơi mãn tính hả? Đúng rồi đó. Khả năng thứ hai đó chính là thiếu mật. Mật giống như là chất tẩy rửa, giúp hòa tan chất béo. Nếu không có đủ mật thì bạn sẽ không tiêu hóa một cách hoàn toàn và sinh ra khí. Khả năng thứ ba là tụy hoạt động không đủ hiệu quả, tuyến tụy không kích đủ enzyme tiêu hóa, bạn cũng sẽ không tiêu hóa hoàn toàn hết được, sinh ra khí và hơi. Muốn biết thêm các nguyên nhân khác thì hãy đón xem video tiếp theo nhé.